萧炎废掉了偷袭他的红尘，却暴露了身怀杀来犯之敌。了解了前因后果后，对萧炎穷追不舍，最终顿时陷入危机之中。 Lúc này, khi kinh khí qua đi, chỉ thấy thân hình được lão trẻ trung và phong trần từ từ hiện ra, chắn trước mặt Tiêu Viêm. Sau đó, ông nhìn địch nhân quát: "Dám đả thương đệ tử của ta, bằng vào ngươi vẫn chưa đủ tư cách." "Dược Trần, thân thể của ngươi thế mà lại hồi phục rồi sao?" Lời của nữ nhân hắc bào kia vừa dứt, Tiêu Viêm ở phía sau Dược lão cũng ngơ ngác hỏi: "Lão sư, người ổn chứ? Người đi giúp những người khác đi, người này cứ giao cho ta là được." "Được, lão sư cẩn thận." Lời Tiêu Viêm vừa dứt, anh ấy liền phóng người về phía xa. Vừa đi, anh ấy vừa lẩm bẩm nói: "Thực lực đỉnh phong của lão sư quả nhiên phi thường." Nghĩ tới đây, Tiêu Viêm hít một hơi thật sâu rồi cũng liền tăng tốc. Còn phía xa, Cửu Thiên Tôn nhìn Dược lão mỉa mai nói: "Dược Trần, ngươi cho rằng khôi phục thực lực là có thể chống lại hồn điện chúng ta sao? Dám đả thương đệ tử của ta, vậy thì hôm nay ta muốn cho các ngươi nếm thử một chút." Nói dứt lời, Dược lão liền dùng một tay cách không đánh ra một chưởng. Thế nhưng nó cũng nhanh chóng bị nữ thần bí kia phá vỡ. Sau đó, cô ta cũng liền ngưng tụ năng lượng thành một con cự thú giương cái chảo sắc nhọn đánh thẳng về phía Dược lão ở phía trước. Đối diện với nó, Dược lão vô cùng bình tĩnh, bàn tay đưa ra, một cái thủ ấn lại tiếp tục phóng ra, mỗi nơi nó đi qua, không gian như đổ sập. Đến khi va chạm, hư ảnh móng vuốt cùng cự thú cũng liền tan biến. Sau đó, thủ ấn kia cứ thế hướng về phía Cửu Thiên Tôn mà đánh tới. Tới đây, Cửu Thiên Tôn chỉ có thể gấp gáp dùng ra một cái màn chắn chống đỡ. Khi bàn tay kia đánh vào, cô ta cứ thế một lần nữa bị chấn bay ra xa. Phía xa, Tiêu Viêm vừa tới, thấy Hắc Thiên Tôn đang liên tiếp đẩy lùi Thiên Yêu Khôi, anh ấy sắc mặt có chút khó coi. Thế nhưng, cũng đúng vào lúc ấy, chỉ thấy phía xa bùm một tiếng, thân hình Cửu Thiên Tôn như mũi tên bị bắn vào vách núi. Chưa dừng lại ở đó, thủ ấn kia vừa khi đánh bay Hắc Thiên Tôn, nó đã liền ập xuống một đám người của hồn điện yếu ớt gần đó. Mỗi nơi nó đi qua, đám tay chân hồn điện cứ thế tan biến, huyết nhục tung bay tứ tán. Đến khi từ khói bụi đi ra, Cửu Thiên Tôn nhìn một màn này tức giận nói: "Dược Trần, ta xem hôm nay một mình ngươi có thể ngăn sóng dữ hay không?" Lời cô ta vừa dứt, lệnh bài trong tay liền bị bóp nát. Sau đó giữa hư không, một cái kẽ nứt đen kịt cũng liền hiện ra. Ở bên trong, một thân ảnh cùng hơi lạnh thấu xương cũng liền bước ra nói: "Lão Cửu, không ngờ ngươi lại phải gọi đến cả ta nữa sao? Bớt nói nhảm, thấy đối thủ lần này chưa?" Nghe vậy, Bát Thiên Tôn nhìn qua thì liền nhận ra Dược lão thì giật mình hỏi: "Dược Trần, ngươi đã khôi phục thực lực rồi sao?" "Đúng vậy, hôm nay hồn điện tới đông đủ quá, phái ra một tên Cửu Thiên Tôn còn chưa yên tâm, lần này cả ngươi mà cũng được phái đến sao?" Nghe vậy, Bát Thiên Tôn trầm ngâm rồi truyền âm cho Cửu Thiên Tôn nói: "Chúng ta liên thủ đi, ta cũng muốn xem lão ta so với năm đó như thế nào." Lời vừa nói ra, thân hình Cửu Thiên Tôn và Bát Thiên Tôn khẽ động, theo đấu khí vận chuyển, Cửu Thiên Tôn liền tạo ra một đám mây. Khi nó tỏa ra, vô số những giọt nước mưa màu tím đen rơi xuống. Phía xa, khẽ đưa tay ra đón lấy, Tiêu Viêm liền phát hiện thứ này có thể ăn mòn đấu khí. Tuy nhiên phía xa, Cửu Thiên Tôn vẫn chưa dừng lại, theo bàn tay cô ta kết ấn, những giọt nước mưa đột nhiên dừng lại. Sau đó, nó liền đổi hướng rồi từ từ phía bay tới và dung nhập lại thành một quả cầu khổng lồ. Thấy vậy, Bát Thiên Tôn liền hành động. Ngay lập tức, đấu khí mang theo khí tức lạnh lẽo tràn ra, rồi bao trùm quả cầu kia, lại khiến quả cầu kia trở thành một quả cầu băng lạnh lẽo. Làm xong, hai tên kia khẽ cười nói: "Năm đó bổn tôn bại trong tay ngươi, nhưng hôm nay ngươi đừng mong đánh bại chúng ta liên thủ." Nghe vậy, Dược lão vẫn đứng yên lẳng lặng chờ đợi công kích chuẩn bị tới. Còn hai người kia, bọn họ quát lớn nói: "Vũ thực thương khung!" Nhất thời, theo tiếng quát vừa dứt, quả cầu kia cũng liền phóng về phía Dược lão. Mỗi nơi nó đi qua, không gian cứ như chuẩn bị đổ vỡ. Đến khi nó tới gần, Dược lão lặng yên tại chỗ. Nhìn thấy thế, hai tên kia cười nói: "Hôm nay ta sẽ cho ngươi và cả tinh vận các đều hủy diệt." Nghe vậy, Dược lão mới động thân, bàn tay chậm rãi đưa về phía trước, một tay chặn lại công kích. Sau đó, thanh âm vang lên quát: "Dừng!" Lời vừa dứt, theo cái chỉ tay của ông, quả cầu liền dừng lại. Làm xong, thanh âm của ông vang vọng khắp đất trời quát: "Đúng là bây giờ ta không thể phát huy toàn bộ thực lực, nhưng muốn đối phó với hai tên các ngươi thì quá dễ, bởi vì bây giờ ta cũng không phải là đấu tôn đỉnh phong mà là bán thánh." Nghe được thanh âm này, toàn bộ chiến trường đều khựng lại, ánh mắt hướng về phía ba người có thực lực mạnh mẽ kia mà trố mắt ra nhìn. Ngay cả phong tôn giả của mọi người, tất cả cũng ngạc nhiên vô cùng, họ không thể tin nổi nữa, ánh mắt nhìn chăm chăm vào cuộc chiến trước mắt. Còn Tiêu Viêm, chứng kiến lão sư không chỉ khôi phục thực lực mà còn có thể đột phá, anh ấy khẽ nở một nụ cười thật tươi. Theo ánh mắt Tiêu Viêm nhìn về phía xa, Dược lão vẫn như cũ bình thản, nhìn quả cầu trước mắt, bàn tay ông khẽ nắm lại. Nhất thời, một cỗ kình phong vô hình làm hư không vặn vẹo tỏa ra, ngay lập tức nó liền khiến quả cầu kia bị bóp nát thành từng mảnh nhỏ, bắn tung tóe ra xung quanh. Nhất thời, kình phong như một trận cuồng phong bão táp lan tràn, mỗi nơi nó đi qua, toàn bộ đều bị quét sạch không chút dấu vết, từng giọt nước xung quanh người Dược lão nổ tung rồi biến mất. Nhìn cỗ năng lượng đáng sợ trên bầu trời, mọi người sợ hãi khẽ lẩm bẩm nói:
đây là thực lực của cường giả bán thánh sao? Lời họ vừa dứt, nhìn ra phía xa, chỉ thấy hai gã Bát Thiên Tôn và Cửu Thiên Tôn bị phản phệ, trên miệng cũng liền thổ huyết rồi lảo đảo. Tới đây, cả hai nhìn Dược lão với vẻ không cam lòng, thế nhưng trước sức mạnh tới từ cường giả bán thánh, bọn chúng cũng không thể làm gì. Ngay lập tức, Cửu Thiên Tôn quát lên nói: "Lão Bát, đi!" Lời vừa dứt, Cửu Thiên Tôn liền đánh động cho Bát Thiên Tôn cùng bỏ chạy. Sau đó, thân hình cả hai mau chóng lao đi. Thấy vậy, Dược lão khẽ cười nói: "Nếu đã đến đây rồi thì cũng phải lưu lại thứ gì đó đi." Dứt lời, ông liền đưa tay ra bóp lấy không gian trước mắt. Ngay lập tức, khi không gian tan vỡ, hai người kia liền thổ huyết. Thế nhưng, bọn chúng không dám quay đầu lại mà chỉ lẩm bẩm mắng: "Dược Trần, ngươi chờ đấy, hồn địa ta tuyệt đối không tha cho ngươi đâu." Dứt lời, cả hai liền tiến vào thông đạo hư không mà biến mất. Đứng giữa không trung, Dược lão chỉ khẽ cười nhẹ mà chẳng hề quan tâm. Nhìn hai tinh kia rời đi, ông mới khẽ lẩm bẩm nói: "Nếu không phải hiện giờ ta vừa mới tiến vào bán thánh, hai người đừng mong chạy thoát." Lời của ông vừa dứt thì phía xa, Tiêu Viêm đã chạy tới. Sau đó, anh ấy nhìn ông nói: "Lão sư không cần để tâm, hôm nay nếu không có người xuất thủ thì tinh vận các đã gặp đại nạn rồi. Thiệt thòi cho ngươi rồi, nếu không có ngươi, ta đừng nói tới bán thánh, cho dù muốn khôi phục thực lực đỉnh phong cũng là chuyện cực kỳ khó khăn." Bên cạnh, Phong Tôn giả cũng đi tới cười nói: "Trần ca, chúc mừng ngươi." Nghe vậy, Dược lão mỉm cười gật đầu. Sau đó, ông nhìn mọi người nói: "Trước tiên phân phó thủ hạ thu thập tàn cuộc một chút." Nói xong, Dược lão nhìn lên trời cao, xong xuôi, bàn tay của ông khẽ động. Ngay sau đó, đại trận tinh vẫn bao phủ nơi này lại một lần nữa được gia cố. Làm xong, ông lại tiếp tục cùng Phong Tôn giả và mọi người bàn bạc một chút. Cứ thế, quang cảnh của đại chiến cũng dần qua đi. Không lâu sau, bên trong một gian phòng, khi Tiêu Viêm vừa mở hai mắt thì đã nhìn thấy Dược lão chờ mình từ bao giờ. Ngay lập tức, anh ấy liền chạy tới và nhìn lão sư nói: "Lão sư, sao người lại đến đây? Ta tới tìm ngươi nói chuyện một chút." "Lão sư, thực lực của người đã khôi phục rồi, ta nghĩ vật này cũng phải hoàn về cố chủ." Dứt lời, anh ấy liền đưa chiếc nhẫn về phía Dược lão. Thế vậy, Dược lão lắc đầu đáp: "Được, mấy thứ này với ngươi cũng không còn tác dụng gì nữa. Thế nhưng, ta có một vật khác rất quan trọng với ngươi." Lời nói vừa dứt, ngón tay Dược lão chợt xoa nhẹ dưới chỉ, một ngọn hỏa diễm bàng bạc cũng liền hiện ra giữa không trung. Tiêu Viêm thấy thế liền ngẩn người ra nói: "Lão sư, người tu luyện phần quyết, dị hỏa với ngươi quan trọng hơn rất nhiều, cái này đối với ta cũng không còn quan trọng nữa." "Lão sư đừng gạt ta, bây giờ ta không phải là thiếu niên năm đó nữa." Nghe vậy, Dược lão không đợi Tiêu Viêm phản ứng, bàn tay liền điểm vào ấn ký cốt linh lãnh hỏa. Sau đó, ông liền cắn răng chịu đựng ép cốt linh lãnh hỏa ra bên ngoài. Xong xuôi, ông liền đưa nó về phía trước mặt Tiêu Viêm rồi gấp gáp nói: "Trước tiên, ngươi phải gieo dấu ấn linh hồn vào trong nó, chờ đến khi nó không còn kháng tính với ngươi thì có thể dung hợp. Nhanh, gieo linh hồn ấn ký vào nó đi." Nghe vậy, Tiêu Viêm liền gật đầu, hai mắt nhắm lại, theo bàn tay chạm vào, ấn ký linh hồn liền chậm rãi xâm nhập vào bên trong dị hỏa. Không lâu sau, chỉ thấy một luồng ánh sáng lóe lên, cốt linh lãnh hỏa như một ngọn lửa màu trắng sữa dung nhập vào mi tâm của Tiêu Viêm. Một lúc sau, anh ấy mới mở hai mắt rồi thở nhẹ một hơi, cảm giác sảng khoái và tràn đầy năng lượng khiến Tiêu Viêm vui sướng. Nhìn Tiêu Viêm đã thành công, Dược lão khẽ cười nói: "Tốt rồi, tiểu tử, ngươi đã thu đủ cổ đồ dẫn đến Tịnh Liên yêu hỏa hay chưa?" "Lão sư, ta mới chỉ thu được một mảnh ở Hắc Giác vực mà thôi." "Được rồi, ngươi đi ra ngoài đi, có người tới tìm ngươi đấy, chuyện cổ đồ ta sẽ giúp ngươi." "Người quen, là ai vậy?" "Nạp Lan Yên Nhiên." Nghe thấy cái tên này, Tiêu Viêm chợt sững người, sau đó anh ấy liền từ biệt lão sư và rời đi. Không lâu sau, chỉ thấy ở bên trong đại sảnh, Nạp Lan Yên Nhiên đang thẫn thờ nhìn về phía trước thì Tiêu Viêm đã chậm rãi đi tới. Xoay người lại, nhìn thấy nam nhân anh tuấn kia, Nạp Lan Yên Nhiên không khỏi có chút bối rối, ánh mắt lộ rõ vẻ phức tạp. Thấy thế, Tiêu Viêm lên tiếng hỏi: "Ngươi khỏe chứ? Sau khi ta đi ra khỏi Huyết Đàm Thiên Sơn thì ngươi đã đi rồi, lần này ngươi tới tìm ta có việc gì?" Ta muốn nhờ ngươi ra tay giúp lão sư." "Cái gì? Đã có chuyện gì xảy ra? Ngươi nói rõ xem nào." Nghe vậy, Nạp Lan Yên Nhiên liền kể hết toàn bộ đầu đuôi câu chuyện, sợ tới cuộc tỉ thí mà lão sư mình vướng vào cho Tiêu Viêm nghe. Tới đây, biết Vân Vận gặp phải nguy hiểm, anh ấy đột nhiên do dự. Đúng lúc đó, Dược lão liền đi tới rồi nói với Tiêu Viêm những gì mình biết về Hoa bà và khuyên anh ấy nên đi tới giúp Vân Vận. Nghe vậy, Tiêu Viêm gật đầu đồng ý. Sau đó, anh ấy liền cùng Nạp Lan Yên Nhiên và Thanh Lân rời khỏi Tinh Vận Các. Đến đây thì hết tập 143 phần 5 đấu phá thương khung. Và liệu rằng tập 144 sẽ có gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại!